ngươi. Hiếu với mẹ khi đem quân sang chinh phục châu Á, Alexander đã giao việc cai trị đất nước cho một viên tướng là Antipes, được coi như nhiếp chính vương. Nhưng mẹ của Alexander là Olympias lại cứ muốn tham gia vào chính quyền. Do đó luôn luôn có mâu thuẫn giữa bà với quan nhiếp chính. Antipes không chịu được sự can thiệp phi lý của bà, nên luôn luôn gửi công văn báo cáo với Alexander. Olympias cũng thường xuyên gửi thư cho con phàn nàn về thái độ của Antipes. Alexander như đứng giữa hai gọng kìm. Có lần Antipes gửi cho Alexander một tờ sớ rất dài, kể tất cả những sự cản trở mà Olympias đã gây nên. Đọc tờ sớ nói với mấy vị cận thần Antipes có lý. Nhưng ông ta không hiểu rằng một vạn tờ trình như thế này sẽ bị một giọt nước mắt của người mẹ xóa đi hết, mặc dầu biết mẹ khó tính và không biết điều. Nhưng Alexander luôn luôn chịu đựng và không bao giờ làm cho mẹ phải buồn rầu. Trái lại, ông thường xuyên kính biếu mẹ của ngon, vật lạ và yêu cầu các thể nữ phải chiều chuộng bà. Alexander lại còn có ý định lập đền thờ mẹ nữa, nhưng ông không thực hiện được vì chết sớm. Xong, trước khi nhắm mắt, ông dặn lại bạn bè cố thi hành ý muốn cuối cùng đó của ông. 51. Cứu mẹ bằng sữa của mình. Một bà quý tộc ở cổ La Mã bị án tử hình. Lệnh xử bà ở ngay trong nhà giam. Nhưng vì thương tình, anh quyết định để cho bà tự chết vì đói. Anh cho phép người con gái của bà hàng ngày vào thăm bà, nhưng anh khám kỹ, không cho chị ta đem một chút thức ăn nào vào cho mẹ. Nhiều ngày trôi qua, anh vẫn thấy bà ta sống như thường. Anh không hiểu vì sao. Anh bèn dò xét một cách bí mật. Sau cùng anh mới vỡ lẽ là chính người con gái đã cho mẹ bú hàng ngày. Anh bèn báo cáo lên cấp trên. Động lòng trước cử chỉ hiếu thảo của người con gái, tòa án đã tha bổng cho bà quý tộc. Như thế bằng sữa của mình, người con gái có hiếu đã cứu được mẹ khỏi chết. 52. Vì hiếu mà hết câm sách. Án tử Xuân Thu có ghi một lời nói của án Anh đã có sức thuyết phục một ông vua tự ái. Ông vua đó là Tề Cảnh Công, có tính nghiện rượu, nhiều khi say luôn mấy ngày đêm, không lo gì đến triều chính. Một ông quan trung hậu là Huyền Trương dũng cảm khuyên nhà vua: hạ thần xin căn bệ hạ không nên say sưa nữa. Nếu bệ hạ không nghe, hạ thần xin tự tận. Ngay lúc ấy án Anh vào chầu. Cảnh Công nói: Huyền Trương khuyên trẫm bỏ rượu. Nếu trẫm nghe theo thì hóa ra trẫm non, mà không nghe thì Huyền Trương tự sát, kể cũng đáng tiếc. Án Anh liền thưa: may thay cho Huyền Trương gặp được bệ hạ, nếu lại nhờ vua kiệt vua trụ thì chết mất. Cảnh Công nghe nói, tỉnh ngộ, nghe theo lời can của Huyền Trương mà chừa rượu. Một lời nói khéo đã cứu được bạn đồng liêu và đã can ngăn được nhà vua. 53. Mẹ đánh không đau mà khóc. Đời nhà Hán có một người nổi tiếng là có hiếu. Đó là Hàn Bá Du. Khi còn nhỏ, mỗi khi có lỗi, mẹ vẫn đánh đòn để dạy dỗ. Bá Du lạy mẹ và xin chừa. Một hôm, mẹ đánh, Bá Du khóc thảm thiết. Mẹ hỏi: mọi khi con có lỗi, mẹ đánh, con cam chịu ngay. Tại sao lần này con lại khóc dai thế? Bá Du thưa: mọi khi mẹ đánh, con thấy đau, biết rằng mẹ còn mạnh khỏe. Hôm nay, mẹ đánh, con không thấy đau chút nào, biết rằng sức mẹ đã yếu, con lo quá, nên con khóc. Bà mẹ cảm động rơi nước mắt. 54. Nhìn vết thương nhớ mẹ. Khấu Chuẩn là người đời nhà Tống. Thuở nhỏ, ông là một đứa trẻ hư, lười biếng, thích đi chơi lêu lổng, không chịu học hành. Mẹ ông dặn bảo nhiều lần, nhưng tính nào vẫn giữ tật ấy. Bà mẹ chỉ muốn con chăm chỉ học tập, nhưng con chẳng nghe lời, nên bà giận lắm. Một hôm, Khấu Chuẩn bỏ học đi chơi, mẹ gọi lại không được. Trong cơn tức giận, bà cầm một quả cân ném theo con, trúng vào chân, máu me chảy ra. Bà vội vàng buộc cho con vào cho con nằm nghỉ. Những ngày chân đau không đi chơi được. Khấu Chuẩn suy nghĩ về tội của mình và vô cùng hối hận. Từ đó ông chuyên cần học tập, rồi sau đỗ tiến sĩ. Đến đời Chân Tông, ông làm đến chức tể tướng. Khi được Quý Hiển thì mẹ chẳng còn. Mỗi khi nhìn đến vết thương cũ ở chân, ông lại thổn thức nhớ mẹ và cho rằng nếu mẹ không nghiêm khắc với mình khi còn nhỏ thì sao được vinh hiển thế này. 55. Cảm hóa được người mẹ Tề ác nghiệt. Một người học trò của Khổng Tử là Mẫn Tử Khiên nổi tiếng là người con có hiếu. Tử Khiên mồ côi mẹ từ nhỏ, bố lấy một người vợ kế.
Người này sinh được 2 con. Người mẹ kế của Tử Khiên chỉ chăm nom cho 2 đứa con mình, còn Tử Khiên thì bị hắt hủi. Một hôm về mùa đông, trời giá rét, các con người vợ kế thì được áo mền bông, còn Tử Khiên phải mặc một cái áo lót hoa lau. Khi Tử Khiên đánh xe để chở cha, rét căm căm, run rẩy co ro. Ông bố tưởng là lười, cầm roi đánh vào lưng áo rách, bật hoa lau ra. Thấy thế, ông bố mới biết rằng con mình bị người vợ kế bạc đãi, liền quát mắng và đuổi người vợ kế đi. Mẫn Tử Khiên sụp xuống lạy cha và thưa rằng dì còn ở lại thì chỉ mình con bị rét, dì con phải ra đi. Ai chăm nom sức khỏe của cha và 2 em con cũng sẽ phải khổ. Người bố nghe nói, nguôi cơn giận, nhưng người mẹ kế hối hận vô cùng và từ đó yêu thương Mẫn Tử Khiên như con đẻ. 56. Con khẳng khái. Mẹ Thảo Hiền Trình Y Xuyên, một danh nho đời Tống, có một học trò rất giỏi tên là Doãn Thuần. Trong một khoa thi tiến sĩ, thầy khuyên trò ứng thí và tin rằng trò sẽ đỗ đại khoa. Doãn Thuần đã dễ dàng vào đến kỳ thi văn sách, nhưng khi thấy đầu đề thi có câu Chu Nguyên Hữu chư thần, nghĩa là giết các bầy tôi đời Nguyên Hữu, Doãn Thuần bỏ, không làm bài và đi ra. Đầu đề thi gợi ý chê bai đời vua trước để đề cao triều đại bấy giờ. Doãn Thuần ra về, đến gặp thầy. Trình Y Xuyên nói, anh còn có mẹ già kia mà. Ý muốn nói là, sao không thi đỗ làm quan để có bổng lộc nuôi mẹ. Doãn Thuần về thuật chuyện cho mẹ nghe. Bà mẹ khen con không thi là đúng và nói, mẹ muốn con lấy lẽ phải mà nuôi mẹ hơn là lấy bổng lộc bất nhân mà nuôi mẹ. Trình Y Xuyên nghe nói, khen rằng giỏi thay một người mẹ như thế. 57. Thế mới là anh trong đời nhà Tùy có một người được người ta ca tụng và gọi là đại nhã quân tử. Đó là Ngưu Hoàng. Ông ở chung với người em trai là Ngưu Bật, nhưng Ngưu Bật có tính hay uống rượu, mà đã say thì thường làm bậy. Một hôm, Hoàng đi vắng, Bật ở nhà uống rượu say ly bì, mất cả trí khôn, đến mức giết chết con trâu của anh. Người chị dâu tức quá, chờ chồng về mới nói, chú Bật giết chết trâu của nhà ta rồi. Hoàng bình tĩnh đáp, trâu chết thì bảo người nhà làm thịt ăn. Người vợ bực quá nói, trâu chết là việc quan trọng, chưa có vừa đâu. Hoàng vẫn điềm tĩnh nói, tôi đã biết rồi mà. Rồi điềm nhiên lấy sách ra đọc như không có việc gì xảy ra cả. Người vợ thấy thế cũng đành yên lặng vì đã biết tính chồng rồi. 58. Trung tình ông Phùng Huyền Linh, đời Đường. Có một người vợ họ Lư, nhan sắc tuyệt vời, đức hạnh cao cả. Lúc ông còn hàn vi, người vợ chăm nom, săn sóc ông hết lòng. Chẳng may ông bị ốm nặng, tưởng không thể sống được. Thương vợ còn trẻ, đẹp mà sắp bị quá bùa. Ông nói với bà, tôi chết đến nơi rồi, nàng còn trẻ lắm, không nên ở vậy. Nghe chồng nói thế, bà Lưu Thị khóc nức nở, rồi lấy dao tự khoét một mắt bỏ đi, để tỏ rằng dù ông có bệnh hệ nào, bà nhất định không đi bước nữa. Chẳng bao lâu, ông Huyền Linh khỏi bệnh rồi đi thi, đỗ cao. Về sau lại làm đến tể tướng dưới triều vua Đường Thái Tông. Ông vẫn một niềm kính yêu bà Lưu Thị, không hề lấy một người thiếp nào. Cả triều đình đều kính phục đức trung tình của vợ chồng ông Phùng Huyền Linh. 59. Thủy Trung Án Anh là một danh tướng có công giúp vua Cảnh Công nước về đời Xuân Thu rất nhiều. Nhà vua muốn thưởng công cho Án Anh, nhân thấy vợ Án Anh đã già lại xấu. Cảnh Công có người con gái yêu rất đẹp, muốn gả cho người bề tôi trung thành của mình. Nhưng Án Anh đã khước từ mà thưa rằng nội nhân của kẻ hạ thần tuy già và xấu, nhưng đã lấy hạ thần từ khi còn trẻ và đẹp. Xưa nay người phụ nữ lấy chồng lúc trẻ cốt để nhờ cậy lúc già, lấy chồng lúc còn đẹp cốt để nhờ cậy lúc xấu đi. Nay bệ hạ muốn ban ơn cho kẻ hạ thần, chắc cũng không nỡ để hạ thần ăn ở bội bạc với vợ. Dứt lời, Án Anh sụp lại hai lạy để xin từ không lấy công chúa. Án Anh thực là một con người trung thủy. 60. Xứng với người chồng anh hùng, Phocion đã được nhiều nhà sử học coi là người đạo đức nhất trong các vị anh hùng của Hy Lạp cổ đại. Những đức tính cao đẹp của ông lại truyền được cho người vợ.
Bà cũng sống rất giản dị, khiến cho nhân dân thành Athens kính phục và luôn luôn nêu gương bà để giáo dục các phụ nữ khác. Một hôm có một người đàn bà ở xứ Ioni đến thăm bà. Đó là một người rất giàu có, lại hợm của. Bà ta ăn mặc rất sang trọng, trên mình đấy vàng ngọc nào vòng, nào xuyến, nào dây chuyền sáng ngời. Bà ta khoe của với vợ Phocion và thắc mắc tại sao vợ một vị anh hùng mà chẳng có đồ trang sức gì. Bà vợ Phocion trả lời thản nhiên, trang sức của tôi chính là chồng tôi. 61. Cải tạo đất nước bằng luật Liquid sinh vào thế kỷ thứ IX trước công nguyên tại thành quốc Sparta. Trước khi lên cầm quyền, ông đã đi chu du thiên hạ sang đảo Crete, Ai Cập, Ấn Độ để nghiên cứu phong tục và học hỏi các nhà thông thái. Sau 18 năm xa đất nước, khi trở về, ông thấy Sparta đương ở trong cảnh lộn xộn, rối ren, hầu như vô chính phủ. Nổi bật là sự bất công xã hội giữa kẻ giàu và người nghèo. Nhân dân ta thán và mong chờ một vị cứu tinh. Đó là dịp may cho Liquid. Ông ra sức cải tổ đất nước bằng luật và đòi hỏi mọi người phải sống theo luật. Cơ sở của bộ luật của Liquid là sự phân chia lại ruộng đất một cách công bằng. Tất cả mọi người Sparta đều bình đẳng. Hàng tháng cứ đến ngày trang thượng huyền thì tất cả công dân từ tuổi thành niên trở lên họp hội nghị để thông qua những quyết định của quan chức sau khi đã thảo luận và bổ sung. Theo bộ luật của Liquid, mọi người công dân đều sinh ra và lớn lên hoàn toàn thuộc về nhà nước. Đứa trẻ sinh ra được bố mẹ nuôi đến 7 tuổi. Sau đó, trẻ em được nhà nước nuôi, dạy và rèn luyện. Các em phải luyện thân thể, phải làm quen với những khó khăn, thiếu thốn, cũng như những sự thay đổi thời tiết. Sự ăn ngủ của các em phải hết sức đơn giản. Người ta dạy các em thổi sáo, gảy đàn, hát những bài ca hùng tráng. Các em phải luôn luôn tôn kính những người già cả. Đến 20 tuổi, các em xung vào quân đội để rèn luyện ý chí chiến đấu và học tập các chiến lược chiến thuật. Bộ luật của Liquid đã tạo ra được những chiến sĩ anh hùng toàn tâm, toàn ý phục vụ Tổ quốc với khẩu hiệu thà chết trong hơn sống đụng. 62. Một nhà làm luật công minh và dân chủ năm 595 trước công nguyên, nhà triết học Solon được nhân dân tin tưởng và trao cho quyền lãnh đạo. Solon muốn xây dựng một nền dân chủ thực sự. Ông không coi nhà nước là một bộ máy mà trong đó con người chỉ là những bộ phận có thể sắp đặt tùy tiện. Trái lại, người công dân phải là người chủ của đất. Nghèo Athens đau khổ vì những món nợ lãi cứ tăng lên. Solon ra lệnh miễn nợ trong nhiều trường hợp, đồng thời giảm lãi suất và hạ giá đồng tiền. Khiến người giàu không tiếp tục ăn hiếp được người nghèo. Ông không cho các chủ nợ có quyền bắt con nợ làm nô lệ. Trước khi công bố luật mới, ông hủy bỏ những đạo luật hà khắc cũ, trừ những luật đối với những kẻ sát nhân. Theo bộ luật của Solon, Athens có một nghị viện tối cao gồm 400 người tuyển trong những nhân vật có uy tín lớn từ 30 tuổi trở lên. Nghị viện này được bầu hàng năm và phải chịu trách nhiệm trước nhân dân về công việc của mình. Nghị luật tối cao chuẩn bị những đạo luật để đưa ra lấy ý kiến của một hội nghị gồm toàn thể nhân dân từ 20 tuổi trở lên. Trong hội nghị, người ta đọc to những vấn đề cần bàn luận và yêu cầu mọi người góp ý kiến. Mọi người, không phân biệt giàu nghèo, đều có quyền biểu quyết bằng giơ tay. Hội nghị thông qua hiến pháp và bầu cử các quan chức. Hội nghị có quyền tán thành hoặc bác bỏ những điều nghị viện đưa ra. Mỗi công dân đều có quyền tố cáo trước pháp luật một nghị viện có tội gì đáng chê trách như bất hiếu với cha mẹ chẳng hạn. Luật pháp ngăn cấm sự ăn không ngồi rồi và bắt buộc mỗi công dân hàng năm phải báo cáo là sống bằng cách gì. Về việc xử án, ngoài các quan tòa, lại có một số đông công dân từ 30 tuổi trở lên được tuyển bằng rút thăm để tham gia xét xử. Những người này được thay đổi hàng năm và phải tuyên thệ là xử án đúng theo pháp luật. Solon còn đặt ra một tòa án trọng tài gồm những công dân từ 60 tuổi trở lên và do hai bên nguyên và bị không phản đối để quyết định cuối cùng không còn được chống án. Solon rất coi trọng vai trò của gia đình, trẻ em được cha mẹ nuôi dạy đến khi trưởng thành. Con cái phải kính trọng cha mẹ. Khi giao một chức quyền cho một người nào thì phải xét người ấy có hiếu với cha mẹ không, khi cha mẹ về già có nuôi nấng chu đáo không. Đến 18 tuổi, người thanh niên Athens phải tuyên thệ là sẽ chiến đấu đến giọt máu cuối cùng để bảo vệ Tổ quốc. Solon lại yêu cầu cho mỗi người công dân phải thạo một nghề. Yêu cầu các cha mẹ phải cho con cái học nghề. Theo Solon, bộ luật của ông không phải là vĩnh cửu. Hội nghị quốc dân có quyền hàng năm lập ra một hội đồng lập pháp để sửa đổi luật cũ hoặc đặt ra luật mới.
nhưng mỗi lần sửa đổi hoặc đặt luật mới đều phải lấy ý kiến của toàn dân. Quả Solon là một nhà làm luật công minh và hết sức dân chủ. 63. Một tục lệ dân chủ ngày xưa, nhân dân Ai Cập có một tục lệ hết sức dân chủ. Đó là khi một ông vua băng hà, người ta đặt tử thi của ông ở bờ một cái hố bên cạnh mộ địa. Ở nơi đó, người ta thiết lập một tòa án gồm 43 thẩm phán. Một nhân vật đứng trước tử thi mà hô to trong khi trị ví. Nhà vua đã làm được những gì? Một cận thần của quốc vương vua Tạ Thế đứng lên ca tụng công đức của nhà vua đối với thần dân. Sau đó, mọi người trong dân chúng có thể tỏ bày mọi nỗi oan ức của mình để tòa án xét xử. 43 vị thẩm phán liền cân nhắc công và tội của nhà vua. Nếu thấy rằng quốc vương đã phạm nhiều tội đối với thần dân thì kết án không cho tổ chức lễ mai táng trọng thể mà để tử thi làm mồi cho ác điều. Tục lệ tốt đẹp ấy đã khiến cho vua chúa khi còn nắm quyền hành phải dè chừng không làm mất lòng dân. 64. Nếu không ai bằng vua nước Ngụy là Vũ Hầu bàn việc nước với quần thần. Vua nói điều gì, mọi người đều cho là phải. Lúc tan chiều, Vũ Hầu có vẻ đắc ý lắm. Nhưng Ngô Khởi, một danh tướng có tài, tiến lên hỏi trong số cận thần đã có ai trình với bệ hạ câu chuyện về Sở Trang Vương chưa? Câu chuyện ấy thế nào? Khi Sở Trang Vương bàn việc với triều thần mà không ai có ý gì khác thì Tiang Vương lo buồn. Có người hỏi vì sao nhà vua lo buồn? Sở Trang Vương nói, nếu triều thần không có ai hơn ta thì đáng lo lắm, vì cổ nhân đã có câu trong các vua chư hầu, ai có thầy giỏi thì làm được vương, ai có bạn giỏi thì làm được bá. Ai bàn việc mà không ai bằng mình thì mất nước. Nếu quần thần không ai bằng ta thì chẳng đáng lo hay sao? Ngụy Vũ Hầu nghe Ngô Khởi nói thế, liền vái tạ mà rằng: trời cho nhà thầy đến chỉ cho trẫm cái lỗi của trẫm. Câu chuyện này quả là một bài học hay cho những người cầm quyền mà tự đắc quá tin ở mình. 65. Nhường ngôi lịch sử thời thượng cổ ở Trung Quốc có kể chuyện hai ông vua giỏi mà đời sau mãi mãi nêu gương và gọi là bậc thánh đế. Đó là vua Nghiêu và vua Thuấn. Trong khi hai ông vua này trị vì, thiên hạ thái bình, nhân dân no đủ, không hề có trộm cắp, không nhà nào ban đêm phải đóng cửa. Ấy thế mà hai ông vẫn cho rằng mình chưa có tài trị quốc, chỉ mong có người giỏi để nhường ngôi. Vua Nghiêu gặp được một bậc cao sĩ là Hứa Do, mong nhường ngôi cho vị ấy. Ông nói, nhà vua trị vì như cây đóm đứng trước mặt trời, mặt trăng, nếu cứ giữ thiên hạ thì quả là đáng xấu hổ. Nhưng Hứa Do cương quyết không nhận và nói, nhà vua trị thiên hạ đã được bình trị mà tôi lại thay, chẳng hóa ra không có cái thực mà chuộng lấy cái danh ư? Nói rồi, Hứa Do bỏ đi, vào ẩn ở chùa Bái Trạch. Vua tìm đến năn nỉ xin nhường ngôi. Hứa Do không muốn nghe, bỏ đi. Về sau vua Nghiêu phải yêu cầu vua Thuấn nối ngôi. Vua Thuấn cũng tỏ ra xứng đáng với học giả Á Đông. Thực sự là đáng minh quân không tham quyền cố vị, chỉ một lòng nghĩ đến hạnh phúc của nhân dân. 66. Việc cai trị trong nước nên thế nào? Vua nước Tề là Cảnh Công một hôm hỏi Khổng Tử, việc cai trị trong nước nên như thế nào? Ông Khổng đáp, nguồn gốc việc cai trị trong nước là phải làm sáng tỏ luân thường đạo lý. Ở trong triều, vua giữ chọn đạo làm vua, tôi giữ chọn đạo làm tôi. Ở trong gia đình, cha giữ chọn đạo làm cha, con giữ chọn đạo làm con. Vua tôi, cha con đều giữ chọn đạo của mình thì việc cai trị trong nước mới hay được. Vua Cảnh Công cho là phải. Vì nếu vua chẳng ra vua, tôi chẳng ra tôi, cha chẳng ra cha, con chẳng ra con thì giữ sao được kỷ cương, quốc gia tất phải diệt vong. Thiết nghĩ cái nghĩa chính danh đời nào cũng là cần thiết. 67. Vì tổ quốc trên hết, ở thành cổ Hy Lạp Corinth có hai anh em khác hẳn tính nết nhau. Đó là Timoleon và người anh là Timophon. Timoleon là một người thông minh, tài giỏi, dũng cảm, nhưng hết sức khiêm tốn, nhũn nhặn. Trái lại, Timophon thì nóng nảy và tham lam vô độ. Hai anh em đều ở trong quân đội. Timoleon chỉ huy lục quân, còn Timophon chỉ huy kỵ binh. Trong một cuộc chiến đấu với quân địch, con ngựa của Timophon bị thương lồng lên làm ngã Timophon giữa đám quân địch. Timoleon trông thấy liền chạy đến cứu anh, một tay cầm mộc tre cho anh, một tay vung gươm chém giặc. Quân địch phải rút lui, nhưng người ông đầy máu Menita vì bị nhiều vết thương. Ông đã cứu được người anh. Sau đó, Timophon được dân thành Corinth giao cho chỉ huy quân đội.
Nắm được quyền lực, Timophon có tham vọng trở thành một kẻ độc tài. Dần dần, hắn lại hết những người trung trực, chém giết những người chống đối và hành động như một tên bạo chúa. Timoleon khuyên can anh thì anh không những không nghe, lại còn chế nhạo. Một hôm, Timoleon rủ hai người bạn tâm phúc đến thuyết phục anh cũng chẳng nghe, lại còn nổi nóng đe dọa cả ba người. Nước mắt lưng tròng, Timoleon ra về. Nhưng hai người bạn của ông đã tuốt gươm ra và xông vào chém chết Timophon. Timoleon vì quyền lợi của Tổ quốc đã để cho hai người bạn xử tội người anh đầy tham vọng, tội lỗi. 68. Quên đau khổ để cứu dân. Sau khi Timophon bị chém chết, đa số nhân dân xứ Corinth mừng là đã trừ được một tên ác ôn, nhưng có một số người lại lên án Timoleon là đã giết anh. Khi Timoleon về thăm mẹ thì bà mẹ đuổi đi và mắng nhiếc là đã giết con cả của bà. Đau khổ, ông về ẩn ở một nơi thôn dã, không tiếp xúc với những người đã cùng chiến đấu trước kia. Trong 20 năm, ông chỉ lang thang ở những nơi cô tịch. Song xứ Syracuse ở đảo Sicily là nơi mà chính ông đã xây dựng nên, đương ở dưới quyền đàn áp của tên bạo chúa Dernicon. Nhân dân Syracuse năn nỉ cầu xin Timoleon về giải phóng cho họ. Timoleon liền chỉ huy một đạo quân đến đánh tên bạo chúa. Dernicon thua, ông tha tội chết cho y và cho về sống ở Corinth. Sau đó, khi quân sứ Carthage xâm chiếm đảo Sicily, Timoleon lại đánh tan đạo quân xâm lược và đuổi chúng ra khỏi đảo. Trong đảo còn có kẻ bạo chúa nào, Timoleon cũng diệt bằng hết. Rồi tổ chức lại đời sống cho nhân dân Syracuse, khiến cho địa phương này trở thành phồn vinh. Nhưng những thành tích không làm giảm tính khiêm tốn của ông. Sau khi đã hoàn thành nhiệm vụ, Timoleon đã xin từ chức trở về sống một cuộc đời giản dị, được mọi người kính mến. Vì họ coi ông như một người cha của họ. Timoleon là một trong hai người sao mà nhà viết sử Plutarch coi là mẫu mực về đạo lý và đức hạnh. 69. Cứu nước trên hết, Furius Camillus là một vị tướng giỏi đánh đông dẹp bắc, lập được nhiều chiến công rực rỡ, đến mức người ta đã tặng cho cái danh hiệu vẻ vang là người sáng lập thứ nhì của La Mã. Song vì một sự hiểu lầm, dân chúng đã lên án ông và đòi đưa ông ra xử tội. Bực mình và đau xót, ông từ giã vợ con và bỏ kinh thành ra đi, đến sống tại miền Ardea ở bờ biển phía tây nước Ý như một thường dân. Nhưng quân Gaulois đến xâm chiếm La Mã. Sau nhiều trận đánh ác liệt, họ vào được La Mã, tàn sát nhân dân và vơ vét của cải. Camillus trước cảnh nước mất nhà tan, không đành lòng ngồi yên một chỗ. Ông tập hợp thanh niên xứ Ardea và hô hào họ đứng lên đuổi quân xâm lược. Quân Gaulois lục lọi khắp nơi, quân về rất nhiều tài sản và thực phẩm. Họ đóng ở cánh đồng chung quanh thành Capitol và cho rằng người La Mã không còn khả năng đánh đuổi họ, nên chủ quan cảng này ăn uống no say. Đêm đêm, giữa lúc họ ngủ say, Camillus cầm đầu một đội quân thanh niên tiến vào doanh trại của họ. Ông ra lệnh cho quân lính reo hò ầm ĩ và thổi kèn vang lừng, khiến quân Gaulois hoảng sợ chạy tán loạn, bị giết hàng loạt. Lúc đó, quân Gaulois vẫn còn bao vây thành Capitol. Camillus được nhân dân La Mã nhiệt liệt hoan nghênh, đem một đội quân hùng mạnh về giải phóng Capitol. Dân chúng được giải hồ hởi đón chào người anh hùng cứu quốc đã vì đất nước mà quên mối hận thù xưa. 70. Sợ chính quyền hà khắc hơn sợ hổ. Khổng Tử du thuyết sang Tề, đi ngang qua núi Thái Sơn, nghe ai oán tiếng khóc từ trong rừng sâu vẳng tới. Khổng Tử nói, tiếng khóc của người đàn bà này ta nghe như trong nhà có trùng tang. Người sai từ cống đến hỏi. Người phụ nữ vuốt nước mắt than, ở đây lắm hổ, bố chồng tôi bị hổ vột, chồng tôi cũng thác về hổ, bây giờ con tôi lại chết về hổ nữa.
Thảm lắm ông à, Tử Cống bảo. Thế sao bà không bỏ chỗ này ra ngoài xóm đông đúc kia ở mà tránh nạn, thì vậy ở đây còn có thể sống được. Chứ ở ngoài ấy chính sách quan trên hà khắc tàn bạo không sống nổi mới bỏ vào đây. Người phụ nữ ngậm ngùi kể lể. Tử Cống đem chuyện thưa lại với Khổng Tử. Khổng Tử nói với đám môn sinh: các ngươi nhớ lấy, chính sách cai trị dân hà khắc khốc hại hơn cả hổ dữ. 71. Chỉ có thể dựa vào sức mình trong thời chiến quốc. Nước Đằng là một nước nhỏ chen vào khoảng giữa hai nước lớn là nước Tề và nước Sở. Vua Văn Công nước Đằng rất lo cho tương lai nước mình, mới hỏi ý kiến ông Mạnh Tử là nên dựa vào nước nào trong hai nước láng giềng ấy. Mạnh Tử trả lời: nếu dựa vào Tề thì Sở sẽ tức giận, dựa vào Sở thì Tề sẽ tức giận, nên chỉ có một cách là tự mình giữ lấy mình. Xin nhà vua đào hào cho sâu, xây thành cho cao và phải lấy được lòng dân, cùng toàn dân giữ nước. Nếu xảy ra biến cố gì thì vua liều chết giữ nước. Dân cũng liều chết theo vua. Như thế là dựa vào lòng dân mà giữ được nước. Việc này cũng xuất phát từ tư tưởng dân vi quý của Mạnh Tử. 72. Bé hạt tiêu quốc vương đầu tiên của người Do Thái là Sawin đánh nhau với người Philistine. Hai đạo quân của hai bên đóng cách nhau một thung lũng nhỏ, mới chỉ theo dõi nhau, chưa xung trận. Trong 40 ngày, sớm cũng như chiều, cứ thấy một lực sĩ to lớn, mặc một bộ chiến bào bằng sắt, hùng dũng đứng ở thung lũng thách thức quân đội Do Thái với những lời ngạo mạn thô bỉ. Nhưng chưa ai dám ra nghênh chiến. Một hôm, một thanh niên chăn cừu tên là David được cha sai đem thức ăn cho 3 người Anh ở trong quân đội Do Thái. Nghe thấy Goliath tên người lực sĩ thách thức lỗ mãng, David tức quá, liền đến xin vua Sawin cho ra đánh nhau với kẻ láo xược. Vua phán: cháu còn ít tuổi, làm sao địch nổi một kẻ to lớn và đã sành sỏi trong chiến đấu. David tâu rằng: kẻ hạ thần tôi đã giết được những con ác thú định ăn thịt cừu của phụ thân. Xin bệ hạ cho phép hạ thần xử tội tên cuồng bạo ấy, vậy thì cháu cứ đi, ta cầu Chúa phù hộ cho cháu. Nhà vua trao cho David một chiến bào, một mũ sắt và một thanh gươm. Nhưng chàng thanh niên không quen dùng những thứ đó. Anh ra bờ suối nhặt mấy viên đá bỏ vào cái bị anh vẫn đem theo cùng với cái ná và cây gậy. Anh ra đứng trước mặt kẻ khiêu khích. Goliath kêu to lên: thằng danh con, mày muốn chết ư? David liền dùng ná bắn một viên đá vào giữa trán Goliath. Tên hung hãn ngã lăn xuống đất. David chạy lại, giằng thanh kiếm và kết liễu đời nó. Quân Philistine thấy vậy hoảng sợ chạy tán loạn. Những binh sĩ Do Thái đuổi theo và giết rất nhiều. Từ đó David được mọi người kính nể. Về sau, vua Sawin gả công chúa và nhường ngôi cho chàng. 73. Con chẳng giống cha vua David có một người con là Absalom. Khi lớn lên, hoàng tử là một thanh niên rất đẹp trai, thân hình cân đối, bộ mặt khôi ngô, lại có mớ tóc dài và rậm khiến hoàng tử lấy làm tự hào. Càng ngày, Absalom càng trở nên kiêu ngạo và thích ăn chơi. Chàng tụ họp một đám thanh niên cùng đam mê tửu sắc, ăn sang, mặc đẹp, lại thích tổ chức những cuộc vui xa xỉ. Mỗi lần ra khỏi cung là có tiền hô hậu ủng đem theo xe, ngựa đầy đường. Bọn thanh niên du đãng được Absalom chiều chuộng nên càng nghênh ngang, hống hách. Ít lâu sau chúng nổi lên cướp ngôi vua. Quốc vương David phải chạy trốn ra khỏi thành Jerusalem. Các tướng ta liền tập hợp chung quanh nhà vua và quyết tâm đánh bọn nổi loạn. Dưới sự chỉ huy của 3 viên tướng, đứng đầu là tướng Joab, quân đội tiến vào thành. Nhà vua David đề nghị với tướng ta là đừng giết đứa con bất hiếu của mình. Bọn quân nổi loạn bị đánh tan tành. Absalom cưỡi một con la chạy trốn vào rừng, nhưng mớ tóc đẹp và dài của chàng vướng vào cành một cây sồi và chàng bị treo lơ lửng ở giữa trời. Một quân nhân trông thấy, đến báo cho Joab. Viên tướng nói: anh đã thấy nó thế, sao không đâm cho nó bỏ mạng? Người lính nói: nhưng nhà vua đã đề nghị đừng giết con trai người kia mà. Joab liền chạy đến, cầm lao đâm chết Absalom. Thế là hết đời một đứa con bất hiếu. 74. Vỏ quýt dày có móng tay nhọn án anh, tức án tử, là con một vị tướng nước Tề thời chiến quốc có đạo đức cao và tài ứng đối giỏi. Một lần án anh sang thăm nước Sở,
Trước khi ông đến, vua Sở nói với cận thần Án Tử là một tay ăn nói giỏi của nước Tề. Y sang đây, trẫm muốn làm nhục có cách gì không? Một kẻ cận thần góp ý. Đợi lúc Án Tử sang đây, kẻ hạ thần sẽ cho trói một người dẫn đến trước mặt bệ hạ để làm gì? Để giả làm một kẻ người nước Tề phạm tội ăn trộm. Khi Án Anh đến nơi, vua đãi tiệc trọng thể. Lúc đường uống rượu thì bọn lính điệu một người bị trói vào. Vua Sở hỏi tên kia có tội gì mà phải trói thế? Một tên lính thưa, tên này là một người nước Tề phạm tội ăn trộm. Vua nước Sở mỉm cười chế nhạo nói với Án Anh, người quý quốc hay trộm cắp nhỉ? Án Anh bình tĩnh trả lời, chúng tôi thiết nghĩ cây quýt mọc ở đất Hoài Nam có quả rất ngọt, nhưng đem sang trồng ở đất Hoài Bắc thì quả lại chua. Đó là do thủy thổ khác nhau mà sinh ra thế. Người ở nước Tề chúng tôi không quen trộm cắp, nhưng sang nước Sở lại sinh ra ăn trộm, có lẽ cũng là vì thủy thổ giữa bản quốc và quý quốc khác nhau chăng? Vua nước Sở định làm nhục Án Anh, ngờ đâu chính mình lại bị nhục. 75. Ai ngu, vua Tề Hoàn Công đi săn, đuổi theo một con hươu. Hươu chạy vào một cái hang. Trong hang có một ông lão. Hoàn Công hỏi ông lão, hang này là hang gì? Thưa là hang Ngu Công. Sao lại đặt tên như thế? Vì kẻ hạ thần là một người ngu nên thiên hạ đặt cho hang của hạ thần như thế. Hoàn Công hỏi, sao người ta lại cho ông lão là Ngư? Ông lão liền kể rằng trước đây ông có một con bò cái đẻ được một con bê. Khi bê con đã lớn, ông đem bán đi để mua một con ngựa con về nuôi cùng con bò cái. Nhưng một hôm có một tên thanh niên đến lấy lý là bò không đẻ được ra ngựa nên lấy con ngựa đem đi. Ông lão chịu mất, không sao cãi được. Do đó người chung quanh mới cho ông là Ngu và đặt cho hang của ông cái tên là hang Ngu Công. Về chiều, Hoàn Công kể lại câu chuyện cho tướng quốc Quản Trọng nghe. Quản Trọng liền tâu, nếu có kẻ ngỗ ngược lấy không ngựa của người ta như thế thì tức là hình pháp của nước nhà không nghiêm. Đó là cái ngu của kẻ hạ thần này. Vậy xin bệ hạ cho chỉnh đốn lại chính sự. 76. Cầu cho bạo chúa sống lâu, nhân dân xứ Syracuse chỉ mong thoát được cái ánh của tên bạo chúa Dennis. Xong có một bà già sáng nào cũng đến nhà thờ cầu xin cho Dennis được trường thọ. Biết tin ấy, tên bạo chúa mời bà già vào cung điện và hỏi vì cớ gì bà lại cầu phúc cho trẫm. Bà già đã thẳng thắn trả lời, khi tôi còn nhỏ, nhân dân đã khổ vì một tên bạo chúa. Tôi đã cầu xin cho nó phải chết, nhưng sau khi nó bị một người hành thích kẻ lên thay nó lại tàn bạo gấp nhiều lần. Tôi lại nghĩ rằng nếu tên này chết nốt thì nhân dân sẽ thoát cảnh lầm than. Ngờ đâu sau khi nó qua đời, nhà vua cướp ngôi và nhà vua hiện đương làm cho nhân dân cực khổ hơn trước. Vì thế tôi nghĩ rằng thà để nhà vua trị vì còn hơn là chuốc lấy một kẻ tàn ác hơn nhà vua. Cho nên tôi cầu cho nhà vua sống lâu. Nghe thế tên Dennis đành phải cho bà già ra về. Song tên bạo chúa càng ngày càng lo sợ bị hành thích. Mỗi khi cần nói trước quần chúng, Dennis phải đứng trên một cái tháp cao để không cung nỏ nào bắn tới được. Dennis đang nghi đến mức chỉ cho con gái cạo mặt cho hắn mà thôi. Nhưng khi con hắn đã lớn, hắn không cho dùng dao cạo mà chỉ cho hơ lửa để rụng râu tóc. Dennis có 2 vợ, nhưng mỗi khi đến phòng người nào thì Dennis tự khám xét khắp nơi. Ngay cái giường nằm cũng được bao quanh bằng một cái hào sâu và rộng, muốn bước lên giường phải đi qua một cái cầu gỗ có thể kéo lên. Trước khi qua cầu tự hắn phải đóng chặt cửa, chứ không tin một tên lính gác nào. Như vậy Dennis trở thành một người cô độc, sống trơ trọi, không thân được với ai, khác gì tự giam mình trong một nhà ngục. 77. Ăn thuốc bất tử mà lại chết ư? Trong thời chiến quốc có người đem dâng vua nước Sở một vị thuốc gọi là thuốc bất tử. Khi người ấy đến cổng hoàng cung, viên quan coi cổng hỏi, thuốc này ăn được không? Người kia đáp ăn được. Thế là viên quan coi cổng giật lấy vị thuốc bỏ ngay vào miệng. Việc ấy đến tai vua, vua cho gọi viên quan coi cổng vào chầu và ra lệnh chém đầu. Viên quan đập đầu thưa rằng khi thần hỏi người dâng thuốc là có ăn được không, người ấy trả lời là ăn được nên thần mới dám ăn. Nhưng nói là thuốc bất tử mà thần vừa mới ăn đã phải tội chết. Thế thì có phải là thuốc bất tử đâu? Vậy chính người dâng thuốc lừa dối nhà vua. Vua Sở nghe nói có lý, tha tội cho người coi cổng. Chắc nhà vua cũng rút ra được bài học là không nên tin những kẻ xô nghịch. 78. Đối xử với binh lính, Alexander luôn luôn nêu gương tốt cho binh sĩ.
Trong các cuộc chiến đấu, ông thân chinh ra trận, xông pha vào những nơi nguy hiểm. Khi binh sĩ bị nạn thì hết lòng săn sóc. Có lần một người lính bị gấu cắn, ông ân cần hỏi thăm và cảm ơn người thầy thuốc đã chữa cho người lính ấy. Đối với những binh sĩ Macedon già yếu hay bị thương, ông cho về quê và ra lệnh cho người cầm quyền nhiếp chính ở nhà phải ưu đãi họ, khi có hội hè phải mời họ đến dự, cho họ đội mũ hoa và xếp ngồi trước những người khác. Khi nghe sự kiện thì chú ý đến lời khai của người bị cáo hơn là nghe lời kết tội của quan tòa. Kẻ có tội mà thành thực thú tội thì được tha. Có lần một tên lính trốn nhiệm vụ, nhưng khi anh ta thú nhận là vì mê một kỹ nữ thì được tha tội và cho phép cưới người ấy. Đối với thương binh, Alexander ra lệnh chăm sóc chu đáo. Con cái những người tử trận được hưởng lương cho đến khi khôn lớn. Vì Alexander đối xử tử tế với binh sĩ nên mọi người kính phục ông và sẵn sàng hy sinh vì ông. Đó chính là một lý do làm cho đội quân của Alexander chiến thắng liên tiếp 79. Không thắng trộm đại quân của Alexander tiến đánh quân Ba Tư. Một đêm tới một cánh đồng có quân Ba Tư dàn trận, đốt thắp sáng rực, quân sĩ đi lại ồn ào. Tướng sĩ của Alexander thấy thế, cho rằng đương đêm mà đánh úp thì thắng dễ dàng, liền vào tâu với nhà vua xin tập kích. Alexander biết rằng đã đánh thì đánh ban ngày, giữa thanh thiên bạch nhật, cho quân địch thấy rằng quân mình thắng là nhờ tài giỏi chứ không phải là nhờ đêm, nên đã trả lời tướng sĩ một câu: ta không thắng trộm. Trong chiến tranh, tập kích cũng là một chiến thuật. Nhưng thời ấy, hai bên đánh nhau dàn trận trước mặt nhau, thắng trận là do tài năng và lòng dũng cảm. Viết đến đây, lại nhớ đến cuộc chiến tranh năm 1745 giữa hai nước Pháp và nước Anh. Có một trận hai bên dàn ra sắp bắn nhau, thì viên võ quan Pháp nói: các ông anh, xin mời các ông bắn trước. Lời nói đó còn ghi lại sáng ngời trong sách sử 80. Đối xử với địch, khi Alexander đem toàn quân sang đánh nước Ba Tư, vua nước này là Darius bị thua phải chạy trốn. Alexander cùng tướng sĩ đuổi theo trong 10 ngày, nhưng khi đến nơi thì được tin Darius vừa bị một tên phản bội là Bessut ám hại. Nhìn thấy Darius máu chảy đầm đìa và đương hấp hối, Darius than thở là chưa kịp trả ơn Alexander đã hậu đãi mẹ, vợ và con mình rồi tắt thở. Một mặt Alexander cho quân đi đuổi theo Bessut để trị tội, một khác cởi hoàng bào đắp cho Darius rồi cho ướp xác và cử một đoàn quân đem thi thể về kinh đô Ba Tư, làm lễ tống táng long trọng. Mẹ, vợ và con của Darius vô cùng cảm động và biết ơn. Sau này, nghe tin Alexander băng hà, bà mẹ của Darius là Sisygambis khóc than thảm thiết như đối với con mình. Rồi bà nhịn ăn đến chết 81. Đánh thì đánh, nhưng hãy nghe tôi đã. Vua Ba Tư là Xerxes đem một đạo quân hùng hậu sang xâm chiếm Hy Lạp. Khi đội quân ấy tiến vào thành Athens, người lãnh đạo thành là tướng Themistocles thấy rằng không thể chống lại đạo quân to lớn ấy. Ông khuyên dân chúng thành Athens bỏ thành, xuống các chiến thuyền để chiến đấu trên biển. Ông tổ chức cho phụ nữ, trẻ em và các cụ già sơ tán sang tỉnh Tredon. Còn những trai tráng đều xung vào đội thủy quân dưới quyền Themistocles. Song hồi đó, các lực lượng hải quân của cả nước Hy Lạp ở dưới quyền điều khiển của tướng Orybias là người xứ Sparta. Để cứu vãn Athens, Themistocles đành phải chịu sự chỉ huy của Orybias. Orybias quyết định bỏ đảo Salamin ở phía tây miền Attic để rút về thành Corinth. Themistocles cương quyết phản đối quyết định đó, vì theo ý ông phải chống với hải thuyền Ba Tư ở eo biển giữa đảo Salamin và vùng Attic, làm cho đạo quân to lớn của Xerxes không thể hoạt động được ở miền hẹp ấy. Cuộc tranh cãi giữa Orybias và Themistocles rất mãnh liệt đến mức Orybias nổi nóng, giơ gậy chỉ huy định đánh Themistocles. Viên tướng Athens vẫn bình tĩnh nói: đánh thì đánh, nhưng hãy nghe tôi đã. Ngạc nhiên trước sự gan góc của Themistocles, Orybias phải nghe. Themistocles đã thuyết phục được. Quả nhiên, đạo quân của Xerxes đã bị đánh tan tành ở đảo Salamin. Nhờ đó Athens được giải phóng. 82. Một ông quan Thanh Liêm thời nhà Hán, có một ông quan nổi tiếng là Thanh Liêm. Đó là ông Dương Trấn. Ông được bổ là thái thú quận Đông Lai. Khi đi qua huyện Xương Ấp, viên tri huyện là Vương Mật trước kia đã nhờ ông đề bạt xin được yết kiến và nhân đêm khuya đưa một số vàng biếu ông. Ông Dương Trấn nói trước kia biết ông là người có khả năng,
nên mới đề bạt ông. Ai ngờ ông không hiểu tôi, lại đem vàng tặng tôi không nhận đâu. Vương Mật thưa, xin quan lớn nhận cho. Bây giờ đêm khuya không có ai biết. Dương Chấn cười nói, trời biết, đất biết, ông biết, tôi biết, sao lại bảo là không ai biết. Vương Mật xấu hổ, lủi thủi đem vàng ra về 83. Hai thứ của báu trong thời Xuân Thu. Ở nước Tống có một ông quan nổi tiếng là Thanh Liêm. Đó là ông Tử Hãn. Ở địa phương ông cai trị có một người đào được viên ngọc quý. Người đó đem ngọc biếu Tử Hãn và nói rằng, tôi tìm được viên ngọc này, hỏi người thợ ngọc được biết là của báu. Tôi xin dâng quan lớn. Tử Hãn cảm ơn và nói, viên ngọc anh tìm được là của báu của anh, nhưng lòng Thanh Liêm lại là của báu của tôi. Nếu tôi nhận ngọc của anh thì hai ta đều mất của báu. Rồi ông khuyên người đó đem ngọc về bán đi để làm giàu. Người biếu ngọc lại tạ ra về, trong bụng thầm khen một vị quan liêm khiết 84. Không nhận cá tức là có cá ăn lâu dài. Về thời chiến quốc, một người làm tướng nước Lỗ tên là Công Nghi Hưu rất thích ăn cá. Một hôm, có người biết tính ông, đem cá đến biếu ông. Người ấy này thế nào ông cũng không nhận. Khi người ấy đã đem cá ra về, người em ông hỏi ông, anh vốn thích ăn cá, người ta đem cá đến biếu, sao anh không nhận? Công Nghi Hưu đáp, họ tự nhiên đem biếu mình cá, chắc là có ý muốn nhờ vả gì mình. Nếu tôi nhận thì sau này phải giúp người ta mà trái phép nước thì sẽ mất chức. Mà đã mất chức thì không những chẳng có ai biếu cá nữa, mà ngay mua cá mà ăn cũng chẳng có khả năng. Chi bằng không nhận cá biếu thì còn có cá ăn lâu dài. Âu cũng là một bài học hay cho những kẻ hay ăn hối lộ. 85. Người tù được kính trọng trong thời Xuân Thu. Một người nước Sở tên là Trung Nghi bị bắt bỏ tù ở nước Tấn. Một hôm vua nước Tấn là Cảnh Công cho dẫn người tù đó đến trước mặt và hỏi, ông cha anh xưa nay làm nghề gì? Ông cha tôi xưa nay làm nhạc văn. Vậy anh có biết nhạc không? Tôi vẫn giữ nghề của ông cha. Cảnh Công cho đưa ra một cây đàn cầm vũ bảo Trung Nghi gảy một khúc. Trung Nghi tấu một bản nhạc nước Sở. Cảnh Công lại hỏi, vua nước anh là người thế nào? Tôi tài hèn, trí kém, sao biết được đức cao của vua nước tôi? Khi Cảnh Công kể lại cuộc đối thoại này cho một cận thần, ông này phân tích tên tù nước Sở này giữ được nghiệp nhà là người không quên gốc. Chơi nhạc vẫn tấu nhạc nước Sở, tức là không quên nước. Khi hỏi đến vua nước Sở, tuy nói không biết gì nhưng vẫn tôn là đức cao, như thế là vẫn giữ được lòng tôn quân. Vậy người ấy thực là một người quân tử. Cảnh Công cho lời nói đó có lý, nên hậu đãi Trung Nghi và cho đưa về nước Sở để đặt mối hỏa hiếu giữa hai nước. 86. Chống xa xỉ sau khi chiếm được nước Ba Tư. Các tướng ta của Alexander ở trong những lâu đài lộng lẫy, có những kho tàng đầy ắp vàng ngọc, sinh ra ham mê một cuộc sống xa xỉ, thích ăn của ngon vật lạ, thích mặc gấm vóc lụa là. Có kẻ dùng đinh bằng bạc đóng giày, có người sai quân sang tận Ai Cập lấy cát về giải sân, có người tắm rửa bằng những nước hoa thơm quý, đi đâu cũng đem theo tôi tớ hầu hạ. Thấy thế, Alexander rất buồn. Một hôm, ông tập họp các tướng sĩ lại để hiểu dụ. Ông nói, chậm thấy các ngươi tham gia nhiều trận đánh vất vả, cũng muốn các ngươi được nghỉ ngơi. Nhưng các ngươi đã ham mê hưởng lạc. Các ngươi hãy so sánh cuộc sống ở nước ta với cách ăn ở của người Ba Tư. Các ngươi sẽ thấy rằng vì ưa cuộc sống xa xỉ mà họ buộc mình vào vòng nô lệ. Không có gì xứng đáng với các bậc vua chúa là nét cần lao. Các ngươi nên nhớ rằng muốn được hưởng cuộc sống hạnh phúc lâu dài thì chớ nên bắt chước kẻ bại. 87. Trừ bọn mê tín hại dân đời nhà Hán. Trong một huyện ở tỉnh Hà Nam, Trung Quốc, những người mê tín cho rằng hàng năm phải ném xuống sông một thiếu nữ để làm vợ cho thần Hà Bá thì dân mới yên. Khi ông Tây Môn Báo được cử đến làm quan cai trị ở huyện ấy, ông muốn trừ bọn mê tín hại dân. Đến ngày các hào trưởng tổ chức lễ cưới cho Hà Bá, ông đến nơi nhận làm chủ lễ. Bọn đồng cốt đưa một người con gái đến. Ông nói, người thiếu nữ này xấu lắm, không đáng làm vợ Hà Bá. Ta nhờ một ông đồng xuống trình với Hà Bá là để tìm một người đẹp, xin hoãn lại hôm khác.
sai lính khiêng một ông đồng quẳng xuống sông. Một lúc sau, ông nói, sao lâu thế? Rồi ông bảo một bà cốt xuống nói giúp, và tức thì sai lính vứt một bà cốt xuống sông. Ông định cử bọn hào trưởng xuống tìm hiểu tin tức, nhưng ai nấy đều run như cầy sấy, van lại xin thôi và hứa từ đấy không tổ chức lễ cưới cho Hà Bá nữa. Ông Tây Môn Báo đã hy sinh 2 tên đồng cốt Hoàng Xiên để chấm dứt một tệ nạn mê tín hại dân hàng năm 88. Không tin tướng số nữa, vua Vũ Đế nhà Hán một hôm nói với triều thần: trẫm xem trong sách tướng số thấy nói, người nào nhân trung dài 1 tấc thì sống lâu 100 tuổi. Nghe thế, ông Đông Phương Sóc, người nổi tiếng khôi hài, cười sằng sặc. Các quan cho là vô lễ đối với chúa thượng. Đông Phương Sóc quỳ tâu, muôn tâu bệ hạ, kẻ hạ thần đâu dám mạn thượng, nhưng nghĩ đến ông Bành Tổ mặt dài mà không thể nhịn cười. Vua hỏi, vì sao ông Bành Tổ mặt lại dài? Thưa theo tục truyền thì ông Bành Tổ sống 800 tuổi, nếu câu trong sách tướng số là đúng thì nhân trung của ông Bành Tổ dài 8 tấc. Như thế thì mặt của ông phải dài đến 1 trượng. Vũ Đế nghe nói bật cười và tha tội cho Đông Phương Sóc. Nhà vua cũng thấy rằng sách tướng số không đáng tin. 89. Tô Tần dạy khéo. Trong thời chiến quốc có một nhà du thuyết giỏi là Tô Tần. Có lần ông sang nước Sở phải trầu trực 3 ngày mới được vào yết kiến vua Sở, trình bày xong ý kiến của mình. Tô Tần xin cáo biệt. Vua Sở nói, tiên sinh đã không quản xa xôi đến thăm quản nhân, sao không chịu ở lại? Tô Tần chậm rãi thưa, tôi thấy ở Quý quốc thức ăn đắt hơn ngọc, củi đắt hơn quế. Các quan thì khó thấy như ma, còn nhà vua thì khó được yết kiến như trời. Vậy bệ hạ muốn bắt tôi ở lại để ăn ngọc thổi quế nhờ ma để thấy trời hay sao? Sở Vương ngượng ngùng xin lỗi. Những người quyền quý ngày nay có rút ra được bài học nào không? 90. Can khéo Tề Cảnh Công có con ngựa quý, vẫn giao cho một chức quan nhỏ chăm sóc. Một hôm tự nhiên con ngựa lăn ra chết. Cảnh Công tức quá, ra lệnh phanh thây người nuôi ngựa. Lúc đó Án Anh ngồi trầu và xin thưa. Cảnh Công cho nói, Án Anh tâu, tên phạm này chưa biết rõ tội mà phải chịu chết thì vẫn tưởng là oan. Xin bệ hạ cho phép hạ thần kể rõ tội của nó. Thế rồi Án Anh nói với người con ngựa, nhà người có 3 tội đáng chết, nuôi ngựa của đức vua mà để ngựa chết là: một tội đáng chết, lại để chết con ngựa mà vua quý là 2 tội đáng chết. Này vì con ngựa quý mà nhà vua phải ra lệnh giết người, để trăm họ nghe thấy ai cũng oán vua. Các nước nghe thấy sẽ không còn trọng vua, vì nhà ngươi để chết ngựa mà dân gian oán giận nhà vua. Các nước ngoài có bụng coi nhẹ nước ta, đó là 3 tội đáng chết, ngươi hiểu chưa? Cảnh Công nghe những lời ấy cũng tỉnh ngộ ra và sai tha cho người chăn ngựa. 91. Lời khen có sức thuyết phục. Sách Án Tử Xuân Thu có ghi một lời nói của Án Anh đã có sức thuyết phục một ông vua tự ái. Ông vua đó là Tề Cảnh Công có tính nghiện rượu, nhiều khi say luôn mấy ngày đêm, không lo gì đến triều chính. Một ông quan trung hậu là Huyền Trương dũng cảm khuyên nhà vua: hạ thần xin can bệ hạ không nên say sưa nữa. Nếu bệ hạ không nghe, hạ thần xin tự tận. Ngay lúc ấy Án Anh vào chầu. Cảnh Công nói, Huyền Trương khuyên trẫm bỏ rượu. Nếu trẫm nghe theo thì hóa ra trẫm non, mà không nghe thì Huyền Trương tự sát, kể cũng đáng tiếc. Án Anh liền thưa, may thay cho Huyền Trương gặp được bệ hạ, nếu lại nhờ vua thiệt.
vua trụ thì chết mất. Cảnh Công nghe nói tỉnh ngộ, nghe theo lời can của Huyền Cao mà chừa rượu. Một lời nói khéo đã cứu được bạn đồng liêu và đã can ngăn được nhà vua 92. Sở Vương mất cung một hôm. Sở Cung Vương cùng với triều thần đi săn, nhưng trong khi đi đường đánh rơi mất cái cung lúc nào không biết. Khi phát hiện mất cung, các quan nhốn nháo đi tìm. Cung Vương nói tìm làm gì nữa? Vua nước Sở mất cung, người nước Sở sẽ bắt được cung thì có thiệt gì? Khổng Tử nghe chuyện cho rằng cái quan niệm của Sở Cung Vương còn hẹp và phát biểu rằng sao không nói. Một con người đánh mất cung, một con người khác nhặt được cung thì có thiệt gì? Ôi, cái tư tưởng đại đồng đó biết bao giờ mới thực hiện được. 93. Người chăn cừu quân tử trong thời nhà Hán. Có một người nông dân tỉnh Hà Nam Trung Quốc trang nghề làm ruộng và chăn cừu tên là Bốc Thức. Cha mẹ mất sớm, Bốc Thức phải nuôi một người em. Khi người em lớn lên, ông cho em tất cả gia tài. Nhà cửa, vườn ruộng chỉ giữ một số cừu. Ông vào núi chăn cừu trong 10 năm trời, số cừu tăng rất nhanh. Thức có tiền mua ruộng vườn, xây nhà cửa. Trái lại, người em vì lười biếng và ăn tiêu xa xỉ nên đã bán hết sản nghiệp. Thức lại chia gia tài cho em đến mấy lần. Hồi đó, vì nạn lụt nhân dân trong nước đói khổ, lại thêm có nạn người hung nô sang xâm lăng. Vua nhà Hán một mặt phải lo cung cấp lương thực cho dân nghèo, mặt khác phải cho quan quân ra biên thùy chiến đấu với kẻ xâm lược. Thấy thế, Bốc Thức dâng thư xin nộp một nửa gia sản cho quan lại địch phương để đóng góp vào việc cứu nước. Nghĩa cử đó đến tay vua. Nhà vua cho sứ giả đến hỏi Thức có muốn được làm quan không. Từ nhỏ tôi chỉ biết việc chăn nuôi, không quen làm quan nên không muốn làm quan. Trong nhà có điều gì oan ức muốn bày tỏ không? Tôi vốn không tranh giành gì với ai. Trong thôn xóm tôi sẵn sàng giúp đỡ những người nghèo. Nếu có ai hư hỏng thì tôi khuyên bảo, mọi người đều nghe lời tôi. Vì thế tôi chẳng có điều gì oan ức cả. Vậy ông muốn gì? Hiện có giặc ở biên giới. Người có tài năng thì phải ra đi giết giặc. Người có của thì phải góp phần vào việc đuổi giặc ngoại xâm. Sứ giả về kể lại cho nhà vua. Vua Hán Vũ Đế phải khen người chăn cừu đó là người quân tử. 94. Vì nước nhà chịu khuất vào thế kỷ thứ 3 trước công nguyên, nước Triệu có một viên tướng giỏi tên là Liêm Pha. Vì có công lớn trong việc dẹp giặc, được vua Huệ Văn phong chức thượng khanh, nổi tiếng ở các nước chư hầu. Lúc bấy giờ nước Triệu là một nước nhỏ so với nước Tần. Vua Chiêu Vương nước Tần muốn ép nước Triệu phải hiến dâng một viên ngọc quý, hứa là sẽ đổi 15 thành. Khi Lạn Tương Như đem ngọc sang Tần thì quả vua Tần muốn lấy ngọc mà không nói gì đến việc đổi thành. Bằng tài biến báo và trí cương quyết của mình, Lạn Tương Như đã lấy lại được ngọc mà vua Tần phải phục tài. Khi Lạn Tương Như về, vua Triệu khen là một sứ thần giỏi và phong làm thượng đại phu. Lần thứ hai, Lạn Tương Như lại có công lớn trong việc ứng đối, khiến vua Tần không thể làm nhục vua Triệu. Vì thế vua Triệu phong cho Lạn Tương Như là thượng khanh, ở địa vị cao hơn Liêm Pha. Liêm Pha tức bực nói với môn hạ, ta là một vị tướng lập được công to, còn Lạn Tương Như chỉ nhờ miệng lưỡi mà được nhà vua phong cho chức ở trên ta. Ta quyết làm nhục ông ta. Tương Như biết tin ấy, hết sức tránh mặt Liêm Pha. Một hôm gặp Liêm Pha, Tương Như lẩn đi. Những người môn hạ trách ông đã trả lời oai như vua Tần mà Tương Như này còn dám gầm thét giữa triều đình. Há lại sợ Liêm Pha sao? Nhưng nước Tần mạnh mà không dám đem quân sang đánh nước Triệu của ta là vì có Liêm Pha và có ta. Nay hai con hổ cắn nhau thì thế nào cũng mất một. Vì việc nước, ta phải gác thù riêng. Liêm Pha nghe tin ấy, bèn đến nhà Tương Như tạ tội. Từ đó, hai người thân thiết thề sống chết có nhau. 95. Người lái trâu yêu nước. Huyền Cao là một người lái trâu ở nước Trịnh, một nước nhỏ trong Đông Chu Liệt Quốc. Lúc đó, các công tử con các quan to nhà Chu thường chơi trâu. Những con trâu to béo, lông mượt thì đắt mấy cũng mua. Huyền Cao thường đem trâu sang bán, được lãi rất nhiều và rất giàu có. Một hôm ông đương dắt trâu đi thì gặp một người bạn cũ. Người bạn này báo cho Huyền Cao một tin quan trọng là nước Tần, một nước lớn, đã sai một đạo quân hùng hậu sang đánh úp nước Trịnh để thôn tính. Huyền Cao sửng sốt nói rằng nước Trịnh là tổ quốc ta. Này nước sắp có nạn ngoại xâm mà không cứu thì còn mặt mũi nào trở về. Ông liền một mặt cho người phi báo khẩn cấp về nước Trịnh để phòng bị, mặt khác ông chọn một đàn trâu béo rồi ngồi xe tiến đón quân Tần.
Khi gặp tiền đội quân Tần, Huyền Cao nói: tôi là sứ thần nước Trịnh, xin được yết kiến tướng quân nguyên soái. Quân sĩ báo với tướng Tần là Mạnh Minh. Mạnh Minh ngạc nhiên: không hiểu vì sao nước Trịnh lại biết quân Tần điên tiến sang đánh. Mạnh Minh cho phép sứ thần nước Trịnh vào yết kiến. Huyền Cao làm như phụ mệnh vua Trịnh đến đón quân Tần và thưa rằng: chúa công chúng tôi nghe tin tướng quân đem quân đi qua tiểu quốc chúng tôi, nên sai tôi mang dâng lễ mọn để tướng quân khao quân. Mạnh Minh hỏi: vua nước Trịnh sai nhà ngươi đến gặp ta, sao không có quốc thư? Huyền Cao đáp: chúa công tôi nghe tin tướng quân tiến quân gấp lắm, nếu sửa quốc thư thì không kịp nghênh tiếp, nên truyền miệng cho tôi đem châu đến dâng. Xin tướng quân lượng tình mà thứ cho. Mạnh Minh nhận lễ và cho Huyền Cao về, gửi lời cảm ơn vua Trịnh rồi ra lệnh chuyển quân sang đánh một nước nhỏ khác. Như thế là một người lái châu. Tuy vẫn nghĩ đến việc làm giàu nhưng vẫn có tinh thần yêu nước thiết tha. 96. Dùng đàn khuyên vua uy vương nước Tề trong Đông Chu Liệt Quốc từ khi lên ngôi vua chỉ ham mê tử sắc và thích đàn địch. Không lo việc trị nước, quần thần không dám khuyên can, các sĩ phu thì lo lắng. Một hôm có một danh cầm tên là Châu Kỵ xin vào yết kiến. Uy vương muốn nghe đàn, cho vào chầu và sai người đưa ra cây đàn cầm. Châu Kỵ ngồi trước mặt vua, lên dây đàn nhưng không gảy. Uy vương nói: trẫm nghe nói là tiên sinh giỏi đàn cầm, nay tiên sinh lên dây rồi, sao không gảy? Châu Kỵ đặt cây đàn xuống, tâu: kẻ hạ thần biết là biết cầm lý, chứ gảy đàn thì nhạc công nào mà chẳng làm được. Cầm lý là thế nào tâu bệ hạ? Cầm lý dạy cho người ta tránh dâm tà và giữ chính đạo. Cổ nhân đặt ra cây đàn cầm có ý ví đàn và dây tượng trưng cho vua và dân. Vua tôi tương đắc thì chính lệnh mới hòa hợp. Hạ thần gảy đàn, tức là làm cho đàn và dây ăn khớp với nhau, chẳng khác nào như bệ hạ trị nước. Kẻ hạ thần ôm đàn mà không gảy thì cũng như bệ hạ chẳng trị dân. Hạ thần không gảy đàn, bệ hạ chẳng thỏa lòng, thì khi bệ hạ không lo việc quốc chính, thần dân sẽ nghĩ sao? Uy vương nghe nói, hiểu được thâm ý của Châu Kỵ nên lưu Châu Kỵ lại trong triều để cùng bàn việc nước, dùng người có tài năng, trừ bọn gian nghịch, đồng thời cho quân sĩ luyện tập để giữ gìn bờ cõi. Từ đó Uy vương nước Tề trở nên một ông vua cần mẫn, khiến cho các nước chung quanh phải kính nể. 97. Nuốt than để trả thù cho chủ Dự Nhượng là một tướng tâm phúc của Trí Bá nước Tấn thời Đông Chu Liệt Quốc. Trong khi tranh giành quyền lực với ba họ Triệu, Hàn, Ngụy, Trí Bá đã thắng lợi, nhưng vì chủ quan khinh địch mà bị bắt và bị giết. Dự Nhượng quyết tâm báo thù cho chủ, nhưng vì thế cô nên đổi họ tên, giả làm kẻ tù phạm, làm công việc phục dịch trong dinh của Triệu Võ Tuất, người đã ra lệnh giết Trí Bá. Dự Nhượng dắt một con dao nhọn vào lưng, lèn vào nhà tiêu của Võ Tất định hành thích, nhưng bị lộ, bị điệu đến trước mặt viên tướng họ Triệu. Võ Tất hỏi: nhà người dắt con dao nhọn làm gì? Dự Nhượng thẳng thắn trả lời: tôi là bề tôi của Trí Bá, quyết vì chủ mà báo thù. Võ Tất khen là người nghĩa khí và tha tội. Dự Nhượng về nhà, vợ khuyên nên làm tôi họ Triệu. Ông bỏ nhà ra đi. Muốn để người ta không nhận được mình, Dự Nhượng cạo sạch râu và lông mày, rồi lấy sơn bôi vào mặt, giả làm người hủi, đi ăn mày ở chợ. Người vợ tìm chồng, ra đến chợ, nghe tiếng người ăn mày, chị ta nghĩ đúng là tiếng chồng mình, nhưng khi nhìn mặt thì chị không nhận ra và bỏ về. Dự Nhượng muốn cho giọng khác đi, đã nuốt than cho khản tiếng, rồi tiếp tục đi ăn xin. Một hôm biết rằng Triệu Võ Tất sẽ đi qua một cái cầu, Dự Nhượng thủ một con dao nằm ở dưới cầu, định khi Võ Tất đi qua thì xông lên chém, nhưng bị quân lính phát hiện, dẫn đến trước mặt tướng họ Triệu. Võ Tất mắng rằng: khi trước ta đã tha cho nhà ngươi vẫn cứ muốn hại ta là tại làm sao? Dự Nhượng trả lời: ta làm tôi họ Trí Bá nhường cơm xẻ áo cho ta, đãi ta là quốc sĩ, ta phải lấy tư cách là quốc sĩ mà xử lại. Võ Tất nói: nhà ngươi quyết chí hại ta, ta không thể tha lần nữa. Nói xong, cởi thanh gươm đương đeo đưa cho Dự Nhượng. Dự Nhượng nói: kẻ trung thần không sợ chết vì chính nghĩa, rồi tự đâm cổ mà chết. Về sau, dân địa phương đổi tên cầu là Dự Nhượng Kiều. 98. Tha thứ cho tên phản bội. Dion là học trò của triết gia Plato, đã từng theo thầy học đạo ở học đường. Academy. Dion là một người có lượng cả bao dung,
Song Dion lại là em vợ của tên bạo chúa Denitra. Sau khi tên bạo chúa này chết, con của y là Denit con là một kẻ từ bé không được học hành gì. Vì cha hắn sợ hắn giỏi sẽ cướp ngôi. Dion muốn giúp tên bạo chúa trẻ này trở thành một người tốt. Một mặt ông khuyên nhủ Denit con lấy đức mà trị dân, mặt khác ông yêu cầu mời Platon đến dạy bảo. Nhưng những kẻ cận thần ghen ghét với Dion và Platon, xúc xỉm Denit không nên tin ở Dion và Platon. Chúng lại bịa chuyện khiến tên bạo chúa trẻ nghi ngờ Dion và đẩy ông ra khỏi đảo Sicily. Dion sang Hy Lạp đến thành quốc Sparta. Đến đâu ông cũng được người ta quý mến vì đạo đức cao cả của ông. Tên bạo chúa sau một thời gian lại đuổi cả Platon đi. Bạn bè của Dion khuyên ông về giải phóng đảo Sicily. Họ thành lập một đạo quân hùng mạnh đặt dưới quyền chỉ huy của Dion. Đạo quân này đổ bộ vào đảo Sicily trong khi Denit con ở trong nội địa nước Ý. Dion tiến quân vào thành Syracuse, được nhân dân đón chào nồng nhiệt. 7 ngày sau, Denit trở về đảo Sicily, cho người đến báo với Dion là đồng ý bỏ quyền bạo chúa. Dion bằng lòng và tỏ ra sẵn sàng giúp đỡ Denit, nhưng chẳng qua chỉ là một sự lừa bịp. Đương đêm Denit tiến quân vào thành Syracuse. Tuy bị đánh bất ngờ, đạo quân của Dion đã chiến đấu dũng cảm và quân lính của Denit chết như rạ. Lúc đó có một viên tướng bị đi đày đã được trở về tên là Heraclius. Heraclius tỏ lòng phục Dion, nên ông đã cử y làm thủy sư đô đốc. Ngoài mặt, Heraclius ra vẻ tính phục Dion, nhưng ngấm ngầm tuyên truyền trong dân Syracuse là Dion dựa vào quân đội ngoại bang vì họ là người Hy Lạp để thiết lập lại chế độ bạo chúa. Heraclius tìm mọi cách nói xấu Dion và quân đội của ông là người Hy Lạp, đồng thời dùng cách mị dân, xúi giục dân chúng chống lại những người lính Hy Lạp. Khi quân dân thành Syracuse xông vào đánh quân Hy Lạp, Dion không muốn chống lại nhân dân của tổ quốc mình, đành rút quân khỏi thành Syracuse. Nhân dịp ấy, Denit đem quân vào phá thành Syracuse. Nhiều nhà cửa tan nát, nhân dân hãi hùng. Lúc đó nhiều người nghĩ đến một bậc anh hùng có thể cứu vãn tình thế, nhưng ai nấy đều ngại ngùng vì xấu hổ đã đối xử tệ bạc với người ấy. Nhưng khi một người nói lên là phải mời Dion về thì toàn thể nhân dân đều hoan hô. Dion đồng ý trở về. Khi nghe tin Dion chuẩn bị trở về cứu nhân dân Syracuse, tên bạo chúa Denit đốt phá thành trì. Dion và quân đội trở về, nhân dân ùa ra đón tiếp, còn quân của Denit chạy tán loạn. Dion ra lệnh cho binh lính đi dập tắt các đám cháy. Heraclius liền xin ra mắt Dion và nhận tội. Các chiến hữu của Dion muốn xử tội tên phản bội. Dion nói với họ, khi tôi ở học đường Academy, tôi đã học được đức tính dẹp sự nóng nảy và lòng tham vọng nên rộng lượng tha thứ những kẻ định hại mình. Sau đó, Dion tha bổng cho Heraclius lại cho y chỉ huy lính hải quân. Song chứng nào vẫn giữ tật ấy, Heraclius một mặt tuyên truyền trong quân lính chống Dion, mặt khác bí mật liên minh với Denit để đánh bại Dion, nhân khi nhân dân thành Syracuse bị nạn đói đe dọa. Lại có những cuộc nổi loạn ở trong thành, Heraclius đem quân về để đánh đổ Dion. Nhưng chính quân bản bộ của Heraclius đã nổi lên chống lại nên mưu gian của hắn không thành. Nhiều lần Heraclius vì tham vọng đã chống đối Dion nhưng không đạt mục đích đê hèn của nó. Các chiến hữu của Dion khuyên ông phải trị tội Heraclius nhưng ông vẫn không nghe. Một hôm Heraclius đang ở trong nhà, những người bạn của Dion đột nhập và kết thúc cuộc đời tên phản bội. Được tin, Dion đã cho tổ chức lễ an táng trọng thể và thân chinh đi đưa đám. Nhân dân Syracuse đều ngạc nhiên trước thái độ bao dung của Dion. 99. Mất lòng dân thì mất nước trong thời Xuân Thu chiến quốc. Lịch sử Trung Hoa là lịch sử các nước tranh giành đất đai của nhau và gây chiến sự liên miên. Vua Trang Vương nước Sở thấy nước Trần bé nhỏ muốn đem quân sang cướp mới cho người đi dò xét tình thế. Người đi thăm dò về thưa không nên đánh nước Trần. Vì sao? Nước Trần kho tàng đầy ắp lại có thành cao, hào sâu, đánh làm sao được. Trong số triều thần của Sở Trang Vương có Ninh Quốc là người mưu trí. Ninh Quốc thưa, như thế bệ hạ càng nên đánh nước Trần. Vì sao?
Vì nước nhỏ mà kho tàng đầy ắp thì chắc là dân chúng phải đóng góp thuế má rất nặng, tất nhiên oán trách âm thầm. Thành cao, hào sâu là do nhân dân phải bỏ bao công sức xây, đào. Phục dịch thì dân kiệt sức. Nếu ta đem quân đến đánh, chắc là dân chúng chẳng còn ủng hộ cái chính quyền đã mất lòng dân. Quả nhiên, khi quân nước Sở sang đánh, nước Trần đã thất bại 100. Bia kỷ niệm Ca Tông vào thế kỷ thứ 3 trước công nguyên, ở La Mã có một người vừa có nhân cách hơn người, vừa là người chồng, người cha mẫu mực, lại vừa là một nhà chính trị có công lớn đối với đất nước. Đó là Ca Tông. Ngay từ khi còn nhỏ, ông đã ra sức rèn luyện thân thể để sau này có khả năng phục vụ Tổ quốc. Ông thường đi đất và hàng ngày ra ruộng cày bừa. Mùa đông khi lao động ông chỉ mặc một cái áo, về mùa hè thì cởi trần. Ông có thói quen sống giản dị, suốt đời ông chỉ ăn những thức ăn đơn giản, đôi khi tự tay ông nấu nướng. Ông rất ghét thói xa xỉ. Ông thường chỉ uống nước lã, ít khi uống rượu. Để có thể tham gia việc công, ông kiên trì luyện cách nói trước công chúng và sớm trở thành một nhà hùng biện đến mức người ta đã ví ông là Demosthenes của La Mã. Ông cũng sớm xung phong ra trận. Hồi 17 tuổi, ông đã chiến đấu với quân đội của Hannibal, viên tướng Carthage, kẻ thù của La Mã. Khi đánh nhau, ông đứng vững ở thế công và hò hét rất lớn, khiến quân thù phải khiếp sợ. Trên mình ông sau này đầy sẹo do những vết thương ở chiến trường. Ca Tông là một người chồng và một người cha gương mẫu. Vợ ông là một phụ nữ La Mã không giàu có, được ông rất chiều chuộng. Dù bận việc công, ông luôn luôn giúp đỡ vợ trong việc nội trợ. Ông cho rằng là một người chồng tốt còn có giá trị hơn là một nguyên lão nghị viện giỏi. Ông nói, kẻ đánh vợ con là kẻ đặt bàn tay vô đạo vào một điều thiêng liêng. Ông rất quan tâm đến việc giáo dục người con trai của ông. Ông tự dạy con học ngữ pháp, học pháp lý, ông luyện cho con cưỡi ngựa. Ném lao, đấu quyền, ông đòi hỏi con phải quen chịu được nóng, lạnh, phải tập bơi trên dòng nước xiết. Tự tay ông đã viết cho con đọc những trang sử vẻ vang của các bậc tiền bối. Trước mặt con, không bao giờ ông nói một lời tục tằn, không xứng đáng. Chính vì thế mà người con của ông trở thành một chiến sĩ gan dạ trong cuộc chiến tranh chống vua Perse dưới sự chỉ huy của Paulus Emilius. Ca Tông suốt đời tận tụy với đất nước. Ông đã từng cầm quân đi chiến đấu ở Tây Ban Nha, Hy Lạp và đã chiến thắng oanh liệt. Ông lại được nhân dân La Mã bầu làm quan chấp chính, rồi làm quan ngự sử là những chức vụ cao cả của La Mã. Ở cương vị nào, ông cũng nổi tiếng là thanh liêm và chính trực. Chính vì thế mà trước khi ông qua đời, nhân dân đã dựng ở một ngôi đền bức tượng của ông kèm một tấm bia. Trên tấm bia có ghi để biểu dương Ca Tông trên cương vị là ngự sử với những chỉ dụ cứu đời, những tổ chức và thể chế khôn ngoan. Ông đã trấn hưng lại được nước Cộng hòa La Mã trên đà suy sụp do sự bại hoại của phong tục.